Alo. Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ nêu ra một vài cái vấn đề lớn mà chúng ta cần phải chuẩn bị trước khi cái bản 8.0 diễn ra để chúng ta có một cái định hướng chơi game nó tốt nhất. Ok. Rồi, bản 8.0 nó thay đổi lớn nhất cho chúng ta đó chính là hai cái công trình, một là Titan và hai là siêu pháo đài bay. Cái công trình và cái đơn vị đó nó thay đổi meta của chúng ta rất lớn. Cho nên cái video clip này của mình sẽ chủ yếu tập trung vào cách các sĩ quan của một liên minh chúng ta vận hành cái liên minh đó như thế nào. Còn đối với người chơi thì hãy xem ở phần sau của video clip nhé. Rồi, trước tiên là liên quan đến bản thân của một liên minh. Các nhà lãnh đạo của liên minh chúng ta cần phải lựa chọn, tìm kiếm những người nào đủ điều kiện và có tiềm lực để bổ nhiệm họ vào trong cái khu vực Security Chief. Đây là một trong số những chức danh mới của một liên minh. Những cái người nằm ở trong cái khu vực này là những người có khả năng xây dựng ra các Titan. Tuy nhiên số lượng Titan được giới hạn cho mỗi liên minh ở cấp độ City 3 đổ xuống là 5 Titan thôi. Còn ở trên City 4 thì chúng ta sẽ có thêm 5 cái Titan nữa. Tức là tổng một liên minh sẽ có là 10 cái. Nhưng các chiến trường nó sẽ không được cộng dồn. Như vậy là chỉ với 5 cái Titan này chúng ta cần phải lựa chọn chính xác những vị trí nào cần xây dựng và lựa chọn ra con người nào xây dựng lên cái Titan này. Tại sao lại như vậy? Là bởi vì cái người xây dựng ra Titan nó sẽ quyết định đến độ mạnh yếu của cái Titan này. Ví dụ như là mình là một người chơi bình thường, mình cũng có thể bấm xây dựng Titan nếu như có cái chức danh Security Chief đó. Nhưng cái độ bền của Titan nó sẽ khá là thấp bởi vì mình không có nghiên cứu và không có công nghệ. Được chưa? Cho nên việc liên minh cần làm đầu tiên là phải tìm cho mình được cái sĩ quan mà có khả năng xây dựng được các Titan. Cái này vô cùng quan trọng. Sau đó là huấn luyện cho những cái người chơi này cách xây dựng Titan, cách nghiên cứu và lựa chọn vị trí xây dựng ở trên bản đồ. Chúng ta nên lựa chọn những vị trí nào mà Titan có thể làm điểm đầu tiên của cuộc tấn công, tiền tuyến của các cuộc tấn công. Đó, chứ chúng ta không nên xây dựng Titan ở trong các lãnh thổ sâu bên trong này, bởi như thế nó sẽ không phát huy tối đa hiệu quả bảo vệ của các Titan nữa. Cho nên nhiệm vụ tiếp theo của các nhà lãnh đạo là chúng ta cần phải nghiên cứu kỹ bản đồ và xác định kỹ vị trí mà chúng ta sẽ xây dựng các Titan, đặt các Titan ở đó. Sau khi mà đã xác định kỹ vị trí đặt Titan xong là chúng ta sẽ cần phải có các người chơi xung quanh cái ngôi làng này đến để xây dựng cái Titan. Cái này chúng ta sẽ nói sau ở phần sau của video clip. Được chưa? Rồi, liên quan đến cái Titan này thì trong một vài video clip gần đây mình đã nói rồi. Tất cả các căn cứ đặt ở trong lãnh thổ của ngôi làng này sẽ có một cái tấm khiên để bảo vệ. Cho nên nhiệm vụ thứ 3 của các nhà lãnh đạo của một liên minh cần phải phổ biến và quán triệt rất rõ dành cho tất cả những người chơi là trong lãnh địa của Titan được bảo vệ chỉ phục vụ những người chơi mà có điều kiện và khả năng để sở hữu và xây dựng cùng đóng góp vào cái Titan này thôi. Được chưa? Chứ chúng ta không nên mạnh ai người đấy nhảy vào đây rồi không lên ham hố đứng vào cái khu vực này. Bởi vì cái việc mà chúng ta phải bảo vệ cái Titan này nó rất là quan trọng. Mà một khi cái Titan bị phá hủy là chúng ta sẽ không còn có cơ hội để phòng thủ nữa. Bởi vì cái quá trình xây lại nó sẽ rất mất thời gian. Được chưa? Rồi, cái tiếp theo là các nhà lãnh đạo của liên minh cần phải huấn luyện rất rõ dành cho những người chơi mà đã xác định là những người chủ lực để xây dựng ra các Titan. Thì họ cần phải là những người có cây nghiên cứu rất khỏe. Trước tiên là chúng ta phải có được cái cây nghiên cứu Rally này. Đấy. Khi mà bản 8.0 mở ra đối với những liên minh mà đang ở trên chiến trường City 4, ngoài cái việc chúng ta cần phải nghiên cứu bản đồ ở trên City 4 để đặt cái vị trí Titan làm sao cho hợp lý, thì chúng ta cũng cần phải có những người chơi sẵn sàng đầu tư vào cái cây công nghệ này. Còn đối với những người chơi nông dân thì chúng ta có thể bỏ qua cái cây công nghệ này để đầu tư vào những công nghệ khác quan trọng hơn.
Còn đối với những người chơi đã xác định là key chủ lực thì mình nhắc lại là cần phải có một cái nghiên cứu khỏe về cái cây rally, sau đó là đến advanced rally nhá. Đó, cần phải có hai cái cây công nghệ này thì sẽ giúp đỡ rất nhiều cho chúng ta trong quá trình phòng thủ và tấn công các Titan của đối phương, được chưa? Rồi, cái nhiệm vụ tiếp theo là chúng ta sẽ cần phải tìm ra những người chơi mà có khả năng khởi tạo ra được các cuộc tấn công tập hợp xuất phát từ siêu pháo đài bay. Cái này không phải ai cũng làm được, bởi vì nếu như chúng ta muốn tấn công vào các Titan thì lượng người tham gia vào cuộc tấn công tập hợp đó sẽ phụ thuộc vào công nghệ của người tạo ra các siêu pháo đài bay. Cho nên nếu như mình không có nghiên cứu gì thì siêu pháo đài bay của mình chỉ có thể chứa tối đa là 5 đơn vị lính, tức là chỉ 5 đơn vị lính như thế này thôi. Cho nên số lượng nó có hạn. Thành ra là đối với những người chơi bình thường thì có thể tạo ra các cuộc tấn công tập hợp lên pháo đài hắc quạ. Tuy nhiên trong một cuộc chiến tranh tổng thể thì để tấn công các pháo đài của đối phương, chúng ta nên sử dụng những cái cuộc tấn công tập hợp từ những người chơi có chất lượng cao. Ok. Rồi, để khởi tạo một cuộc tấn công tập hợp thì chúng ta cần phải tốn kém cái siêu hợp kim, và để xây dựng cái Titan chúng ta cũng tốn kém cái siêu hợp kim này. Mỗi lần thực hiện một hành động bất kỳ là tốn 500 cái siêu hợp kim. Cho nên đối với những người chơi bình thường thì cái việc mà chế tạo và sản xuất ra siêu hợp kim này nó sẽ rất mất thời gian, bởi vì lưu ý rằng chúng ta không thể sử dụng tăng tốc để sản xuất ra các siêu hợp kim này, mà 500 cái cục siêu hợp kim này mới có thể xây dựng được cái Titan, cho nên là nó rất là tốn kém và rất là đắt đỏ. Ok. Rồi, đó là những lời khuyên dành cho các chủ liên minh. Bây giờ đến lượt các thành viên ở trong liên minh đó. Trước tiên chúng ta cần phải nhận thức rõ rằng cái khu vực bảo vệ của Titan sẽ chỉ dành cho những người chơi có lực chiến cao hoặc những người chơi có đầu tư về năng lực để vận hành được Titan và pháo đài, siêu pháo đài bay. Còn đối với những người chơi nông dân và cày chay free to play bình thường như mình thì chúng ta có thể hoàn toàn bỏ qua cái cây công nghệ này, bỏ qua các siêu pháo đài bay. Chúng ta tạm thời không cần đầu tư quá nhiều vào những cái thứ đó, mà thay vào đó các bạn vẫn nên đầu tư vào những cái cây công nghệ khác để giúp cho cái tài khoản của bạn có thể phát triển được tốt hơn. Trong khi đó thì cái siêu hợp kim các bạn sản xuất ra, các bạn làm gì? Thứ nhất, mình khuyên rằng các bạn không nên đổi cái siêu hợp kim này thành các tấm thành phần của siêu hợp kim. Các tấm này nó sẽ phục vụ cho nghiên cứu, và như mình đã nói rằng nếu như bạn không phải là những nhà lãnh đạo tập hợp tốt thì tốt nhất bạn không nên đầu tư vào cái cây nghiên cứu đó, mà đầu tư vào đó nó sẽ rất là tốn kém. Thay vào đó thì cái số lượng để siêu hợp kim này các bạn để dành để phục vụ cho các kỳ sửa chữa Titan và sửa chữa pháo đài, siêu pháo đài bay của những nhà khởi tạo các cuộc tấn công tập hợp. Nhắc lại lưu ý rõ nhé. Đó, cho nên là nhiều người chơi sẽ có xu hướng là bấm nhầm hoặc là tiêu tốn số lượng siêu hợp kim để cán ra thành cái miếng thép siêu hợp kim này, và cái miếng này nó chỉ phục vụ để nghiên cứu thôi. Nhắc lại là nghiên cứu các bạn không động đến thì tốt nhất các bạn không nên tiêu phí cái này. Và cái này sẽ được dùng, sẽ được dùng để sửa chữa các Titan. Cái sửa chữa này cực kỳ quan trọng. Xây nó đã khó rồi mà đối phương tấn công vào Titan thì bắt buộc mình phải sử dụng các cái siêu hợp kim này để sửa chữa. Và việc sửa chữa này cần phải có sự chung tay và đóng góp của tất cả các thành viên trong clan, chứ không phải những người tạo ra Titan đó. Cho nên là một liên minh mà càng có nhiều người sửa chữa cái này thì cái Titan và siêu pháo đài bay của các bạn nó sẽ càng khỏe và nó sẽ càng có độ bền cao hơn nhé. Rồi, đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bản 8.0 bắt đầu nó sẽ có thêm một cái sĩ quan mới. Sĩ quan chắc hẳn nếu như bạn nào đã từng xem video clip của mình thì đều biết anh chàng này. Anh chàng này thì cực kỳ tốt cho những đơn vị là SH hoặc là những đơn vị cần có tăng cường về độ bền và sức phòng thủ. Tuy nhiên đối với những người chơi mà hệ pháo hoặc hệ diệt tăng, trực thăng thì chúng ta có thể bỏ qua anh chàng này và tiếp tục tích các tượng vàng cho đến các sự kiện bản cập nhật 8.1 sắp tới. Anh em lưu ý nhé. Còn nếu không thực sự cần thiết thì các bạn cần phải tiết kiệm toàn bộ các tượng vàng các bạn có. Thậm chí là các bạn nhìn thấy bộ kỹ năng của anh chàng này nó rất hay và nó rất tốt. Chúng ta cũng không nên tốn kém 180 tượng vàng vào bất cứ một cái sĩ quan nào kể từ thời điểm này trở đi. Ok. Bởi vì khi bản 8.1 diễn ra là chúng ta sẽ có ít nhất
1 đến 3 cái sĩ quan nữa cho cái phiên bản mới đó. Và cái thứ hai là ở phiên bản 8.1 chúng ta sẽ có khả năng mở khóa tất cả các sĩ quan mà trước đây nó phân hóa thành 300 ngày đổ lên. Cho nên những cái máy chủ mà hiện tại đang ở 180 ngày, 190 ngày hoặc là 200 ngày thì các bạn cũng sẽ đón nhận được một lượng sĩ quan của 300 ngày giống như tất cả các máy chủ khác. Tức là một cái sự hỗn loạn nó diễn ra rất lớn ở đây. Cho nên một lời khuyên của mình là dành cho tất cả những anh em, chúng ta đã có bộ sĩ quan lục quân tốt, chúng ta có 2 sĩ quan không quân ok, thì các bạn hoàn toàn có thể tích trữ tất cả những tượng vàng các bạn có tính từ thời điểm này trở về sau. Ok, đến khi nào bản 8.1 xuất hiện thì các bạn sẽ có những cái sĩ quan mới tốt hơn là một. Hai nữa là chúng ta sẽ có thêm 1 đến 3 cái sĩ quan khác, mình chưa rõ nó là sĩ quan dành cho hệ gì, nhưng nó sẽ biết đâu nó sẽ tốt hơn mà chúng ta có thể đầu tư được. Ok, đó thì để tránh trường hợp là chúng ta tiêu phí rất nhiều tượng vàng vào những cái sĩ quan hiện tại mà nhà phát hành đang có, để khiến là sau này chúng ta sẽ bị hối tiếc nhé. Còn một điều nữa xin quên không nhắc, đó là chúng ta tích càng nhiều cái lượng vàng càng tốt, bởi vì sau này chúng ta sẽ phải dùng rất nhiều vàng nếu như muốn chơi những cái liên quan đến siêu pháo đài bay và siêu hợp kim. Đây cũng là một cái lời khuyên dành cho tất cả những người chơi mà chúng ta mong muốn hướng đến cái cây công nghệ Rally và Advanced Rally, hoặc là những người mà có xu hướng thành lập các tập đoàn, các cái cuộc tập hợp và xây dựng Titan. Ok, rồi bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em. Goodbye.